Ngày xưa, có một người trải đã nhiều kiếp, kiếp nào từ bé đến lớn cũng giữ mình đức hạnh và thành bậc chân tu. Cứ luân hồi chuyển kiếp như vậy liên tiếp đến 9 lần, nhưng chưa kiếp nào được thành Phật. Đến kiếp thứ 10, Đức Thích Ca muốn thử lòng, bắt vào đầu thai làm con gái một nhà họ Mãn ở nước Cao Ly. Họ Mãn đặt tên nàng là Thị Kính. Nàng có vẻ người đầy đặn, mặt mũi dễ coi, tính tình điềm đạm. Lớn lên, nàng thờ cha mẹ hết lòng, việc nhà việc cửa chăm lo khá đảm. Khi đến tuổi lấy chồng, nàng được bố mẹ gả cho một anh chàng học trò họ Sùng tên là Thiện Sĩ. Cũng giống như nhà vợ, bên nhà chồng cũng chẳng khá giả gì. Thấy chồng chăm học không chơi bời, Thị Kính không ao ước gì hơn. Nàng càng ra công tần tảo cho chồng, dốc lòng nấu sự sôi kinh. Một đêm, bên cạnh án thư, Thiện Sĩ ngồi đọc sách, Thị Kính cũng ngồi may một bên. Hai người chung nhau một ngọn đèn dầu. Chồng học mãi thấy mệt mỏi, bèn ngã lưng xuống giường, kê đầu lên gối vợ, chuyện trò một chốc rồi thiêu thiêu ngủ. Thị Kính cố giữ yên lặng cho chồng yên giấc. Nàng có thì giờ ngắm nghía kỹ khuôn mặt tuấn tú của chồng. Bỗng nàng nhận ra ở cằm chồng có một sợi râu mọc ngược. Sao lại có sợi râu xấu xí thế này? Người ta bảo râu mọc ngược là tướng bạc ác, ta phải lén nhổ đi cho chàng mới được. Nghĩ vậy, sẵn con dao nhíp trong thúng khảo đựng đồ may, Thị Kính liền cầm lấy mở ra định nhổ sợi râu. Không ngờ lưỡi dao sáng loáng vừa đưa đến gần thì Thiện Sĩ cũng vừa chợt tỉnh. Trông thấy vợ tay cầm dao chĩa vào mặt, Thiện Sĩ nghĩ ngay đến chuyện đen tối, liền vùng dậy nắm lấy cổ tay nàng và la lên: Chết thật! Nàng định cầm dao giết ta lúc ta đang ngủ ư? Thị Kính đáp: Không phải đâu, thấy chàng có sợi râu mọc ngược, thiếp định nhổ nó đi, kẻo trông xấu lắm. Nhưng trong cơn nghi ngờ và hoảng hốt, chồng nhất định không chịu tin như vậy. Thôi, đừng khéo chống chế, làm sao lại có chuyện nhổ râu khi ta đang ngủ? Muốn nhổ thì đợi ta tỉnh dậy, hoặc ban ngày ban mặt, có hơn không? Giữa lúc ấy, mẹ của Thiện Sĩ nằm ở buồng bên cạnh nghe tiếng cãi nhau, cũng đẩy cửa bước vào. Vừa nghe con trai kể lại câu chuyện, bà mẹ đã mồm loa mép dãi: Trời ơi, con này to gan thật, dám đan tay làm những việc tày trời. May mà con ta tỉnh dậy, không thì còn gì là tính mạng. Thị Kính nước mắt tràn rụa, cố gắng phân trần: Mẹ nghĩ xem, con có thù vơ oán chạ gì mà phải làm như vậy? Chẳng qua con muốn làm cho chồng con được đẹp mà. Rõ ràng mày định tâm giết chồng, bị bắt 2 năm rõ 10 mà còn chối leo lẻo. Người mẹ Thiện Sĩ vốn chẳng ưa gì nàng dâu, nên một mực đổ riệt. Thị Kính thấy giải bày mãi không ăn thua, nên ngồi sụp xuống cúi đầu nức nở. Câu chuyện từ bé xé ra to. Cuối cùng gia đình họ Sùng không muốn con cháu có nòi ác nghiệt, nên Thị Kính bị đuổi về nhà bố mẹ đẻ. Buồn chán cho số phận éo le, một hôm nàng cải trang thành một chàng trai, nhân đêm tối bỏ nhà, khăn gói ra đi. Nàng đi mãi, cố tìm trú ngụ một nơi thật xa quê hương để xóa bỏ những ký ức đau xót. Sau cùng đến một tỉnh khác, ở đây có chùa Vân, nàng tìm đến xin gọt đầu quy y. Nhưng tục lệ thời bấy giờ không cho phép nữ giới được quy y của Phật, nên nàng đành phải cải nam trang. Sư cụ không biết nàng là gái, bèn nhận làm tiểu, đặt hiệu là Kính Tâm. Sự đời đã tắt lửa lòng, từ đấy nàng yên tâm bạn cùng kinh kệ. Nhưng tu hành ở chùa Vân chưa được bao lâu thì một việc mới lại xảy đến với nàng. Tuy ăn mặc nâu sòng, nhưng vẻ mặt của chú tiểu mới đã làm cho nhiều trái tim của các cô gái trong làng thổn thức. Trong làng có cô Thị Màu, con gái của một phú ông.
những ngày đi lễ chùa thấy Tiểu Kính Tâm thì đem lòng yêu trộm giấu thầm. 2-3 phen bị khước từ, Thị Màu càng say mê, càng cố tìm cách quyến rũ. Sau đó, tuy cá chẳng cắn câu, nàng vẫn không sao quên được chú Tiểu. Quen thói trăng hoa, Thị Màu bèn tư thông với một người đầy tớ trai trong nhà. Qua nhiều phen đi lại, không ngờ bụng một ngày một lớn. Bị làng phạt vạ, cô gái nghĩ rằng nếu thú thật thì chẳng hay ho gì, bèn đổ cho Tiểu Kính Tâm. Vì thế, Tiểu Kính Tâm cũng bị làng đòi đến khảo tra. Nhưng dù bị đánh tơi tả, nàng vẫn không dám nhận liều, cũng như không để lộ mình là gái. Sư cụ chùa Vân thấy Tiểu bị đòn đau thì thương tình, kêu xin với làng nộp vạ, bảo lãnh cho Tiểu được tha về. Nhưng sợ miệng thế mai mỉa ô danh trốn thiền môn, nên sư cũng bắt Tiểu phải chụm một cái lều cư ngụ ở phía ngoài cổng chùa. Nàng cam tâm nhận sự hành hạ này, cắn răng không hề một lời van xin hay than thở. Thị Màu sau đó sinh được một đứa con trai. Đã trót đổ váy cho Tiểu Kính Tâm, nên nàng lại đem đứa con bỏ liều ở cổng Tam Quan. Kính Tâm lại thêm một phen bối rối. Nhận lấy đứa bé thì không khác gì hành động thú tội, mà không nhận thì làm ngơ sao đành trước một đứa bé vô tội thế kia. Nhưng những tràng khóc oa oa của đứa trẻ sơ sinh đã khiến nàng hết ngại ngần. Nàng lập tức bế đứa bé vào lều chăm sóc, và từ đó ngày ngày một công việc mới choáng hết thời giờ và tâm trí của nàng. Nàng phải bế nó đi xin sữa ở đầu làng cuối xóm, mặc cho dân làng kẻ cười người chê đến rát cả mặt. Nàng vẫn âm thầm chịu đựng, tuyệt không có lấy một lời oán thán. Cứ như thế sau 6 năm, nàng trông nôm con người như con đẻ. Trong khi đứa bé ngày một sởn sơ khôn lớn, thì sức của nàng trái lại ngày một mỏi mòn kiệt quệ. Một hôm, biết mình không thể sống được nữa, Tiểu Kính Tâm bèn viết một phong thư để lại cho bố mẹ đẻ. Trong đó nàng thuật lại đầu đuôi nỗi mình nhẫn nhục bấy chày, lại dặn dò đứa bé sau khi mình chết thì trao thư lại cho sư cụ trên chùa. Khi nàng chết đi, đứa bé đang than khóc bên xác cha nuôi thật là bi thảm. Chợt nhớ đến lời cha dặn, vội lên chùa trên báo cho sư cụ biết. Sư Vải được cụ sai ra khâm liệm thi hài, mới hay Kính Tâm là đàn bà. Tin này tung ra, cả làng đổ đến chùa đông như hội. Nỗi oan tình của bà được tỏ, và khi lá thư của bà về đến quê thì ai nấy lại đều biết bà không phải là gái giết chồng. Thiện sĩ vội theo ông bà họ Mãn tới chùa Phân Tự làm lễ ma chay. Ai nấy đều nhận thấy rằng sự chịu đựng và nhẫn nhục của nàng từ bấy đến nay quả là cùng cực. Để tỏ lòng hối hận, sư cụ chùa Vân bèn cho lập một đàn chay, cầu cho nàng được siêu sinh tịnh độ. Dân làng còn bắt Thị Màu phải để tang và bắt phải trả mọi chi phí ma chay. Giữa lúc cử hành đàn chay, một đám mây ngũ sắc giữa trời từ từ hạ xuống trước đàn lễ. Đức Thích Ca Mâu Ni hiện ra. Ngài nhận thấy Kính Tâm là người tu hành đắc đạo, nên cho bà làm Phật Quan Âm, và cho toàn gia bà được siêu thăng, linh hồn được gặp nhau nơi cực lạc. Riêng thiện sĩ thấy rõ nông nổi của vợ. Sau khi chôn cất Kính Tâm xong, chàng xin ở lại chùa để tu đến hết đời. Ngày nay, để chỉ một mối oan to lớn cho những người không thể giải bày nỗi oan khuất của mình, người ta thường bảo đó là nỗi oan thị kính, tức là từ chuyện này mà ra.